chính trong tuần. Lạm phát tháng 5 tăng 0,38% so với tháng trước, tăng 2,48% so với tháng 12 2021. Trong đó, tăng mạnh nhất là nhóm giao thông. Khả năng kiểm soát lạm phát năm 2022 dưới mức 4% do chính phủ đề ra là tương đối khó khăn. PMI tháng 5 đạt 54,7 điểm, cao hơn mức 51,7 điểm của tháng trước, cho thấy các điều kiện kinh doanh của ngành sản xuất tại Việt Nam đã cải thiện nhiều nhất trong hơn một năm trở lại đây. Xuất nhập khẩu 5 tháng ước đạt 305 tỷ USD, tăng 15,6% so với cùng kỳ, hứa hẹn cả năm cán ngưỡng 700 tỷ USD. Giá xăng dầu đã tăng 5 lần liên tiếp, vượt 31.500 đồng một lít. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa quý vị, trong tuần qua, các thông tin vĩ mô tháng 5 đã được công bố và có lẽ quan trọng nhất là thông tin về lạm phát, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng tương đối lớn đến chính sách tiền tệ của Việt Nam. Vâng, thưa anh Hoàng, không biết là anh đánh giá như thế nào về tình hình lạm phát sau 5 tháng đầu năm ạ? Cá nhân mình thì cho rằng lạm phát sau 5 tháng đầu năm là khá đáng lo ngại. Cụ thể là lạm phát tháng 5 đã tăng tới 0,38% so với tháng trước và tăng 2,48% kể từ đầu năm. Giả sử trong trường hợp các tháng còn lại đều tăng với mức là 0,38%, tức là bằng cái mức lạm phát của tháng 5 so với tháng trước thì lạm phát của cả năm 2022 sẽ rơi vào khoảng tầm 5,14%, tức là cao hơn khá nhiều so với mức chính phủ đặt ra là dưới 4%. Mọi người cũng nên nhớ rằng để kiểm soát được lạm phát như thời điểm hiện tại thì đã là một nỗ lực rất lớn từ phía chính phủ rồi. Lấy ví dụ như giá điện đi chẳng hạn. Lần gần nhất mà EVN tăng giá điện đã là từ tháng 3 năm 2019, tức là khoảng hơn 3 năm rồi. Ngoài ra thì gần đây chính phủ cũng đã giảm 50% thuế đối với xăng dầu. Mà mọi người cũng biết là giá của rất nhiều các cái nguyên vật liệu để sản xuất ra điện, ví dụ như là than hay là xăng dầu thì đã tăng rất là mạnh trong 2 năm qua rồi. Và điều đó cho thấy rằng chi phí sản xuất điện đã tăng mạnh và cái áp lực phải tăng giá bán lẻ điện đã là rất lớn rồi. Do đó thì sẽ không ngạc nhiên nếu như giá điện bán lẻ tăng mạnh trong năm sau, năm 2023. Ngoài ra thì giá dầu thế giới cũng đã tăng lên một mức cao mới và hiện thì đã chạm gần ngưỡng là 120 USD một thùng rồi. Giá bán lẻ xăng dầu trong nước hiện tại cũng đã tăng lên một mặt bằng giá mới là trên 31.500 đồng một lít. Hiện tại thì dự trữ xăng dầu của chúng ta đang rất là thấp. Do đó thì gần như là chúng ta chịu hoàn toàn những tác động từ biến động của giá xăng dầu thế giới. Ngoài ra thì lạm phát của đa phần các nước phát triển hiện tại cũng rất là cao, khoảng tầm từ 7 đến 8,5%. Và khi mà chúng ta nhập khẩu hàng hóa tại các nước này thì cái giá nhập khẩu cũng sẽ tăng theo, hay chúng ta còn gọi nôm na nó gọi là nhập khẩu lạm phát ấy. Vâng, xin cảm ơn anh. Tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết diễn biến thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì xu hướng chung của VN Index đó là tăng nhẹ trong 3 ngày đầu tuần và giảm trong 2 ngày cuối tuần. Tuy nhiên thì cái mức độ phân hóa trên thị trường là khá gay gắt. Dòng tiền tuần qua đổ hết vào nhóm cổ phiếu dầu khí và tiện ích như là PVS, PVD và gas. Ngoài ra thì một vài cổ phiếu vốn hóa lớn như là Vinhome, Vic, Vietcombank, Masan đã được nâng đỡ để đẩy chỉ số. Trong khi đó thì số mã giảm điểm lại rất lớn và lớn hơn số mã tăng điểm, kể cả trong các phiên mà thị trường tăng điểm. Điều này thì cho thấy thị trường đang có dấu hiệu xanh vỏ đỏ lòng và không còn lan tỏa rộng như trong tuần trước nữa. Nó cũng cho thấy rằng rủi ro của thị trường hiện tại thì đang tăng lên. Điểm nhấn tuần qua thì có lẽ đến từ cổ phiếu Hòa Phát. Mặc dù là cổ phiếu lớn và đứng đầu ngành thép nhưng lại đang cho thấy sự suy yếu khá rõ nét khi mà giá liên tục giảm và hiện tại thì giá giảm và tìm đáy mới. Thanh khoản tuần qua thì đã có sự cải thiện với mức tăng 9,1% so với tuần trước. Trong đó thì nhiều nhóm ngành tăng mạnh từ 30 đến 50% như là công nghệ, tiện ích, dịch vụ tiêu dùng, hàng tiêu dùng và dầu khí. Điều này cho thấy rằng dòng tiền có vẻ cũng đang đến một cái ngưỡng mà không đủ để có thể lan tỏa ra toàn bộ thị trường nữa rồi, mà đang phải tìm vào một vài các cái nhóm ngành cụ thể. Vâng, vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại mua dòng khá lớn với giá trị trên 3.000 tỷ. Các mã được mua nhiều là quỹ ETF VN Diamond, FPT, Vinhome và Hòa Phát. Trong khi đó các mã bị bán nhiều nhất là quỹ VN30, PNJ và Nam Kim. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tiếp tục giảm mạnh 66 điểm cơ bản về mức là 0,38% một năm, thấp nhất trong vòng hơn một năm qua. Theo mình thì có thể lý do là bởi vì động thái siết chặt tín dụng vào các lĩnh vực rủi ro như là chứng khoán và đặc biệt là bất động sản của chính phủ và Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước đã khiến cho số dư tiền tệ tại hệ thống ngân hàng thương mại trở nên dồi dào hơn.
Trong khi đó thì lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm không đổi ở mức là 2,22% một năm. Tỷ giá thì cũng không thay đổi, giữ nguyên ở mức là 23.030 đồng và 23.340 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh Hoàng? Trong tuần này thì Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ tiến hành họp để quyết định xem có thay đổi gì trong chính sách tiền tệ hay không. Hiện tại thì có thể nói là châu Âu đang rất là đau đầu với vấn đề lạm phát. Lạm phát tại châu Âu đã tăng từ 7,4% trong tháng 4 lên mức là 8,1% trong tháng 5. Mặc dù trước đó thì hầu hết các nhà phân tích đều dự báo là lạm phát trong tháng 5 chỉ tăng 7,8%. Như vậy thì lạm phát trong tháng 5 có thể nói là đã tăng cao hơn so với dự báo. Trong bối cảnh mà châu Âu đang cấm nhập khẩu dầu và rất nhiều các loại hàng hóa khác từ Nga thì mình cho rằng lạm phát có thể sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới. Châu Âu hiện tại là một trong những khu vực hiếm hoi chưa tăng lãi suất trong vòng khoảng hơn một năm qua. Thì đã có rất nhiều dự báo rằng châu Âu sẽ tăng lãi suất thêm 0,25% trong mỗi cuộc họp vào năm tới. Và như vậy sẽ tăng lãi suất từ khoảng âm 0,25% như hiện tại lên mức là 1,5% trong năm 2023. Và nếu như đây trở thành hiện thực thì đây sẽ là một tin khá là xấu cho thị trường chứng khoán thế giới. Vâng anh Hoàng, không biết là đối với diễn biến của thị trường trong tuần trước thì anh nhận định thị trường ở hiện tại sẽ như thế nào ạ? Trong các cái bản tin gần đây thì chúng tôi liên tục nhận định rằng cái ngưỡng kỳ vọng cho con sóng hồi hiện tại sẽ vào khoảng tầm từ 1.300 đến 1.330 điểm. Và với diễn biến của thị trường trong tuần qua thì một lần nữa chúng tôi tiếp tục nhận định rằng cái khả năng để mà thị trường vượt qua được cái vùng 1.330 điểm là rất khó khăn vì nhiều lý do như sau. Thứ nhất là thanh khoản thì vẫn đang ở mức khá là thấp và chưa có một cái dấu hiệu cải thiện đáng kể trong tuần qua. Sóng hồi đi lên trong khoảng tầm 3 tuần qua thì chủ yếu là do tiết cung thôi. Tức là đa phần nhà đầu tư họ đã lỗ quá rồi cho nên họ sẽ giảm cái lượng bán lại. Và do đó khi mà thị trường đi lên các cái vùng cao mới thì áp lực bán sẽ gia tăng và sẽ khó để thị trường có thể tiếp tục tăng điểm. Thứ hai là thị trường tuần qua thì chúng tôi đã thấy có cái lực đỡ ở một vài các cái cổ phiếu vốn hóa lớn, ví dụ như là Vinhome, VIX, Vietcombank hay là Gas. Và mặc dù là đỡ trụ để kéo chỉ số, tuy nhiên thì chúng tôi vẫn thấy là dòng tiền không có sự lan tỏa sang các cái nhóm ngành khác. Và thứ ba, như đã nhận định thì vùng từ 1.300 đến 1.330 điểm là kháng cự rất là mạnh nên áp lực bán sẽ rất lớn. Thậm chí là với tình hình thị trường như hiện tại thì theo chúng tôi việc vượt qua 1.300 điểm cũng đã là một thử thách rất là khó khăn rồi. Vâng, nhận định như vậy thì có phải là anh Hoàng khuyến nghị nhà đầu tư nên bán ra trong tuần này đúng không ạ? Vâng, thì đúng như Nga đã nhận định, theo đánh giá của chúng tôi thì thị trường vẫn còn phải có một nhịp giảm rất là mạnh nữa thì mới có thể tìm đến đáy được. Thông thường trong một đợt downtrend thì sẽ phải có một nhịp hồi đủ lớn, tức là đủ T, sau đó thì thị trường tiếp tục giảm và sau đó nữa thì mới tìm đến đáy. Nhịp hồi hiện tại thì cũng đã kéo dài được khoảng gần 3 tuần rồi. Mặc dù chúng tôi cũng không thể nào đánh giá được chính xác đâu sẽ là đỉnh của nhịp hồi hiện tại. Tuy nhiên thì ở thời điểm hiện tại thì cái rủi ro cũng đã tăng lên rất là cao rồi. Và do đó thì nếu nhà đầu tư nào hiện tại đang cầm tiền thì theo chúng tôi thì đương nhiên là không nên mua mới rồi. Còn với những nhà đầu tư nào đang cầm cổ phiếu thì theo chúng tôi là cũng nên bán ra để canh một cái đợt giảm mạnh nữa của thị trường. Sau đó thì mới tiếp tục mua vào. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.